Chào cả nhà nha, chào cả nhà. Bữa nay chị sẽ quay cái cộng đoạn mà chiếc xe nó móc cái móng lên cho cả nhà xem cả nhà. Đây là chiếc xe cuốc này. Cái móng này. Móng rất là to. Được quay cho quá trình móc cái móng này lên cho cả nhà xem nè. Cả nhà.